Chào mừng bạn đã đến với kênh của May. Bạn đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Bộ phim cổ trang Cử Tiêu Hàn Dạ Noãn sau thời gian hậu kỳ đã chính thức được lên sóng vào đầu năm 2023. Phim do Lý Nhất Đồng, Tất Văn Quân diễn chính. Lý Nhất Đồng sinh năm 1990. Được biết đến với vai diễn Hoàng Dung trong bộ phim truyền hình Anh Hùng Xạ Điêu năm 2017. Ngoài ra, cô cũng là gương mặt quen thuộc trong nhiều bộ phim ăn khách như Hải Đường Kinh Vũ Yên Chi Thấu, Hạc Lệ Hoa Đình, Kiếm Vương Triều, Cô Nàng Lợi Hại, Thân Ái Chí Ái, Đại Đường Nữ Nhi Hành và nhiều bộ phim khác. Tất Văn Quân sinh năm 97. Các bộ phim của Tất Văn Quân tham gia cũng nhận được sự quan tâm của đông đảo khán giả. Thiếu Nữ Thái Cực Quyền, Thư Sinh Xinh Đẹp, Tiểu Nữ Nghe Thường cũng chỉ là hạt bụi và nhiều bộ phim khác. Bộ phim cổ trang Cử Tiêu Hàn Dạ Noãn kể về câu chuyện của nữ bộ khoái sợ lạnh của Kiền Quốc cùng thiếu chủ của Kỳ Tộc. Lý Nhất Đồng vai Tô Cửu Nhi, Tất Văn Quân vai Hàn Tranh. Do cùng theo đuổi một vụ án lờ liên quan đến hai gia tộc Kiền Quốc và Kỳ Tộc, nữ bộ khoái Tô Cửu Nhi cùng thiếu chủ ngoài lạnh trong nóng Hàn Tranh có được cơ hội gặp nhau, tình cờ tạo thành đối tác chênh lệch nhiệt độ. Cặp đôi lệch nhau lại cùng nhau vượt qua màn âm mưu dày đặc, tìm chân tướng sau lưng vụ án, đồng thời hóa giải mối nguy hiểm của quốc gia. Bộ phim cổ trang Cử Tiêu Hàn Dạ Noãn với sự tham gia của dàn diễn viên Lý Nhất Đồng, Tất Văn Quân, Hà Thụy Hiền, Trần Hạc Nhất và nhiều diễn viên khác. Phim chính thức lên sóng trên Ái Kỳ Nghệ vào ngày 25 tháng 2. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt.